Không không cần lèm đâu, ghi 2 thôi. Cầm bia luôn anh. Từ cắt xong rửa luôn. Cắt cái cục kia trước rồi. Chỉ là quạt là nó trúng cái camera đó. Cho quạt cho mạnh lên đó. Đó. Để cho này qua rửa trước, qua rửa cái vỏ ốc cho anh trang trí lên. Rồi rửa cái này nha. Em rửa cái này luôn. Cái này mọi người rửa sạch cái đó đi, rửa sạch cái vỏ quăng quanh kia cho này. Râu cái vỏ cho khô đi em. Ok. Đẹp đẹp để sẵn luôn nha.
Rồi được rồi, được rồi. Lấy mấy cái tô ớt cho ớt chỉ vô em.